quay lơ con nó luôn mình đánh phóng quay ngọt lắm hột mà hơn là bỏ vô ấy con luôn mình đánh phóng dê dê luộc nông nông băng đặt mà nông băng dê cương nhiên dê cương nhiên con nó luôn mình đánh phóng màu hột vô ta nát tài